Annyeong, chào mừng bạn đến với Epic Lore Studios. Nếu thích video này, nhớ đăng ký ủng hộ ELS nhé. Cảm ơn vì đã đồng hành cùng ELS. Có một vương triều không nằm trên mặt đất, mà ngự trị trên 9 tầng mây, cai quản cả thời gian, vận mệnh và mọi nguyên tố trong vũ trụ. Quyền lực của nó không chỉ thống trị các cõi trời, mà còn can thiệp sâu sắc vào từng hơi thở của trần gian, định đoạt họa phúc của muôn loài. Đây không phải là một cung điện thuần túy của sự thanh bình, mà là một bộ máy quan liêu khổng lồ, phức tạp đến mức đáng sợ, với những luật lệ bất biến và một cơ cấu quyền lực mà ngay cả thần tiên cũng phải e dè. Liệu có ai, dù là thần hay phàm, thực sự hiểu được cách cỗ máy vĩ đại ấy vận hành? Hay chỉ là những truyền thuyết rời rạc, những mảnh ghép về một quyền lực vô biên? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta sẽ cùng vén màn những tấm màn bí ẩn nhất của lịch sử và thần thoại. Hôm nay, chúng ta sẽ dấn thân vào sâu thẳm cung trời, khám phá thiên đình không chỉ là nơi an nghỉ của các vị thần, mà là trái tim quyền lực của toàn bộ vũ trụ. Thoạt nhìn, thiên đình hiện ra như một chốn bồng lai tiên cảnh, mây trời lãng đãng và thần tiên ngự trị. Nhưng trên thực tế, đây không chỉ là cảnh giới mộng ảo trên 9 tầng mây, mà là một thể chế quyền năng, một vương triều siêu phàm ngự trị vạn vật, vượt thoát mọi khái niệm về thời gian và không gian. Nền tảng của thiên đình được kiến tạo từ triết lý thâm sâu của đạo giáo, đồng thời dung hợp tư tưởng Phật giáo, hòa mình vào cấu trúc tam giới mênh mông, trở thành trung tâm điều hòa vũ trụ. Trong khái niệm thiên địa nhân cổ xưa, thiên đình chính là nguyên tố, thiên, nguồn mạch mọi sự vận hành, quyền lực tối thượng điều phối toàn bộ càn khôn. Mục đích của vương triều vĩnh cửu này không gì khác ngoài việc duy trì trật tự vĩnh hằng, cân bằng âm dương, bảo đảm vòng luân hồi sinh tử của muôn loài và thi hành thưởng phạt công minh. Trải rộng từ cung đầu tinh tú đến vô vàn tầng trời cao vời vợi, không gian thiên đình trải rộng vô biên, một lãnh địa được phân chia rõ ràng, mỗi khu vực mang sứ mệnh riêng. Thiên đình không chỉ là một triều đại với cung điện nguy nga, mà tựa như một hệ điều hành vĩ đại của vũ trụ, nơi mọi quy luật tự nhiên, mọi sợi chỉ định mệnh và vòng xoay luân hồi đều được mã hóa, giám sát và thực thi với sự chính xác tuyệt đối. Khác với quan niệm trần tục về một trời bao la hay nơi an nghỉ linh thiêng, thiên đình là một thực thể chính trị, một bộ máy hành chính có cấu trúc vững chắc, với những luật lệ nghiêm minh và hệ thống quan lại thần thánh vận hành không ngừng nghỉ, định hình số phận của cả thần và phàm nhân. Trên đỉnh cao quyền lực tối thượng của thiên đình, ngự trị Ngọc Hoàng Thượng Đế hiện thân của trật tự và pháp luật. Danh hiệu Ngài vang vọng khắp càn khôn, Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn Huyền Khung Cao Thượng Đế. Ngài không chỉ là một vị thần linh đơn thuần, mà là vua của muôn loài, chủ tể tam giới, thiên, địa và nhân gian. Từ cung điện uy nghiêm trên 9 tầng mây, Ngọc Hoàng ban phát thiên điều, những luật lệ bất biến định hình vũ trụ. Ngài xét xử công tội, thưởng phạt phân minh, điều khiển vạn vị thần cùng các bộ phận dưới quyền, đảm bảo dòng chảy hài hòa của vạn vật. Tuy nhiên, quyền năng của Ngọc Hoàng không phải tuyệt đối theo nghĩa sáng tạo. Trong đạo giáo, Tam Thanh Nguyên Thủy Thiên Tôn, Linh Bảo Thiên Tôn và Đạo Đức Thiên Tôn mới là những đạo tổ, nguyên lý khởi nguyên kiến tạo đạo và mọi quy luật vũ trụ. Ngọc Hoàng, tuy uy quyền vô hạn, lại là người chấp pháp, thực thi đạo. Là đại diện hành pháp tối cao, Ngài chuyển hóa nguyên lý thâm sâu của Tam Thanh thành thiên điều cụ thể, quản trị mọi sự vật, hiện tượng. Quyền uy của Ngài không đến từ sự phô trương ồn ào, mà toát ra từ sự tĩnh lặng vĩnh cửu, từ mỗi quyết định âm thầm chấn động cả tam giới, định đoạt vận mệnh thần linh lẫn phàm nhân. Dù không phải đấng sáng tạo, Ngọc Hoàng vẫn là trụ cột, gìn giữ và thực thi công lý, biến thiên đình thành biểu tượng vững bền của trật tự tối cao, nơi mọi ý chỉ đều được tôn kính tuyệt đối. Dưới uy quyền vô thượng của Ngọc Hoàng Thượng Đế, thiên đình hiện lên không chỉ là cung điện lộng lẫy mà còn là một vương triều hành chính tối cao, một cỗ máy quyền lực được kiến tạo với sự tỉ mỉ đến kinh ngạc. Ngay bên dưới vị thiên đế, tồn tại những trụ cột uyên thâm, những bộ óc mẫn tiệp và cánh tay vững chãi, cùng nhau định hình nên đại nghi cơ cấu quyền lực tối thượng của vũ trụ. Tứ đại thiên sư Trương, Hứa, Tát, Cát là 4 bậc cố vấn tối cao, với trí tuệ siêu việt, trợ giúp Ngọc Hoàng ban hành thiên điều và giải quyết vạn sự trong tam giới. Kế đến là Ngũ Lão, 5 vị thần nguyên thủy, đại diện ngũ phương hoặc ngũ hành, duy trì sự cân bằng động của vũ trụ, đảm bảo mọi định luật tự nhiên vận hành chuẩn xác. Để bảo vệ sự uy nghiêm tuyệt đối, tứ đại thiên vương đứng sừng sững như 4 bức tường thành thép, mỗi vị trấn giữ một phương trời. Với pháp bảo và thần thông, họ tuần tra không ngừng, ngăn chặn mọi thế lực đen tối, là biểu tượng cho sức mạnh quân sự bất khả xâm phạm. Và rồi, cùng với Ngọc Hoàng, 3 vị đại đế trong tứ ngự Tử Vi Đại Đế cai quản tinh tú, Trường Sinh Đại Đế nắm giữ vận mệnh sinh tử, và Câu Trần Đại Đế kiểm soát vạn vật cùng các triều đại trần gian tạo thành bộ ba quyền năng phi thường.
Mỗi vị có lĩnh vực chuyên biệt nhưng lại bổ trợ chặt chẽ, kiến tạo nên một hệ thống vững chãi, không chồng chéo, tựa những cột trụ khổng lồ chống đỡ càn khôn, đảm bảo vạn vật vận hành trong trật tự vĩnh cửu. Sau khi đã phác họa được chân dung những trụ cột chống đỡ càn khôn của thiên đình, chúng ta hãy dấn bước sâu hơn vào thiên phủ công khai, bộ máy hành chính đồ sộ và phức tạp đến kinh ngạc. Tại đây, hàng ngàn vị thần tiên chuyên trách những chức vụ cụ thể, vận hành vũ trụ tựa một cỗ máy vĩ đại và tinh vi bậc nhất. Tưởng chừng như chỉ là các hiện tượng tự nhiên ngẫu nhiên, nhưng từ đỉnh thiên đình, mọi cơn gió, dòng nước hay ngọn lửa đều được điều hành bởi những bộ phận chuyên trách. Đó là sao sao lôi bộ sao sao, với lôi công giáng sấm, điện mẫu chớp sáng, phong bá điều ngự cuồng phong và vũ sư ban phát mưa nguồn. Họ phối hợp nhịp nhàng, tạo nên những thiên tượng hùng vĩ, từ cơn mưa rửa trần gian đến bão tố thử thách lòng người. Song hành cùng lôi bộ là sao sao thủy cung sao sao, nơi Long Vương và vô số thần cai quản sông hồ, biển cả, cùng các mạch nước ngầm. Thủy giới không chỉ là kho tàng của sự sống mà còn là nguồn gốc của bao tai ương nếu không được kiểm soát. Mỗi làn sóng, mỗi dòng chảy đều nằm trong sự quản lý chặt chẽ của họ. Sao sao hỏa bộ sao sao, dưới sự trưởng quản của Hỏa Đức Tinh Quân, nắm giữ sức mạnh nguyên thủy của lửa, có thể thiêu rụi vạn vật hay đem lại ánh sáng, hơi ấm. Kế đến là sao sao ngũ hành tinh quân sao sao, những vị thần thâm sâu điều hòa 5 nguyên tố căn bản kiến tạo vũ trụ, kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, giữ cho thế giới luôn ở trạng thái cân bằng. Và khi nhìn xuống sâu thẳm dưới lòng đất, ta thấy sao sao thập điện Diêm Vương sao sao cùng toàn bộ sao sao địa phủ sao sao không hề tách rời, mà vẫn nằm trong sự giám sát và chi phối chung của thiên đình. Nơi đó, linh hồn vạn vật được phán xét, nghiệp báo được minh định, và vòng luân hồi chuyển kiếp được duy trì, đảm bảo công lý thiêng liêng từ cõi trên được thực thi đến tận cùng cõi âm. Thậm chí ở cấp độ vi mô, thiên đình còn có các vị thần chuyên trách can thiệp vào từng ngóc ngách trần gian, táo quân giám sát gia sự và lòng người, thổ địa bảo hộ ruộng đồng, thần tài ban phước lộc, thần nông dìu dắt nông nghiệp. Từ một cơn mưa nhỏ trên cánh đồng khô cằn đến một trận hỏa hoạn thiêu rụi cả một khu rừng, từ số phận một cá nhân đến vận mệnh của một triều đại, tất cả đều được định đoạt, giám sát và điều chỉnh bởi cỗ máy thiên đình vĩ đại này. Đó không chỉ là sự cai quản các cõi trời, mà là một sự quản trị toàn diện, thấm sâu vào từng hạt bụi của vũ trụ. Nếu thiên đình được ví như một vương triều vĩ đại, thì thiên điều chính là hiến pháp tối cao, là bộ quy tắc bất khả xâm phạm, nền tảng vững chắc định hình mọi trật tự và sự vận hành của toàn bộ vũ trụ. Những luật lệ này không chỉ là lời răn, mà còn là ý chí thiêng liêng, thâm nhập vào mọi ngóc ngách của các cõi giới, điều khiển cả vận mệnh thần tiên lẫn dòng chảy sinh mệnh của phàm nhân. Thiên điều quy định rõ rệt giới hạn và trách nhiệm của mỗi thực thể. Chúng ta thường nghe về thiên tiên phối, là lệnh cấm tuyệt đối thần tiên không được kết duyên với người phàm, một giới luật nghiêm khắc bảo vệ sự thanh tịnh và quyền uy của cõi trời. Hay quy định cấm các vị thần can thiệp quá sâu vào thế sự trần gian, đảm bảo vận mệnh con người diễn ra theo lẽ tự nhiên đã được định đoạt. Bên cạnh đó, thiên quy thiết lập nên những nghi lễ trang trọng, định hình thứ bậc uy nghiêm và quy tắc ứng xử chuẩn mực trong cung đình, tạo nên sự khuôn phép không thể lay chuyển của vương triều trên mây. Trong cỗ máy vĩ đại ấy, mọi hành động đều được ghi nhận, và một hệ thống thưởng phạt công minh nhưng lạnh lùng luôn sẵn sàng phán quyết. Các vị thần có công lao hiển hách sẽ được ban lộc, thăng chức, hoặc có cơ hội tu luyện lên những cảnh giới tiên đạo cao hơn. Ngược lại, những kẻ phạm lỗi, dù là tiên giới hay phàm nhân, đều phải đối mặt với sự trừng phạt nghiệt ngã. Giáng chức, tước bỏ phép thuật, đày xuống trần gian chịu kiếp luân hồi khổ ải, thậm chí là tiêu diệt linh hồn vĩnh viễn, không một ai được miễn trừ. Đối với những lỗi lầm nhẹ hơn, hay là thử thách cho con đường tu luyện, thiên kiếp sẽ giáng xuống như một khảo nghiệm khắc nghiệt, định đoạt sự thành bại của kẻ chịu đựng. Cùng với đó, địa phủ đóng vai trò tối quan trọng trong việc thực thi công lý cho những linh hồn đã rời bỏ trần thế, đảm bảo vòng luân hồi bất biến không sai lệch. Bất kể ngôi vị hay thần thông quảng đại, không một thực thể nào trong tam giới có thể đứng ngoài hay cao hơn thiên điều. Đó là sự hiện thân của công lý tuyệt đối, là biểu tượng cho quyền uy tối thượng không khoan nhượng của thiên đình. Tiếp nối việc tìm hiểu về cấu trúc quyền lực tinh vi và những thiên điều bất di bất dịch của cung trời, chúng ta hãy cùng dấn sâu vào những nghi lễ trọng đại và những biến cố đã định hình, thậm chí thử thách quyền uy tối thượng của thiên đình. Bởi lẽ, một vương triều không chỉ tồn tại qua luật pháp, mà còn hiện qua những đại sự phô bày sức mạnh và sự đoàn kết. Trước hết, phải kể đến Thiên Triều Đại Hội, một nghi lễ thiêng liêng, là trái tim vận hành của toàn bộ triều chính trên mây. Đó là thời khắc mà các vị thần, từ tứ ngự cao quý đến hàng trăm vị tiên quan chấp trưởng các bộ phận, tề tựu tại Kim Khuyết Bảo Điện, dưới ánh hào quang rực rỡ của Ngọc Hoàng Thượng Đế.
Không gian hùng vĩ, bao la, được bao phủ bởi những áng mây ngũ sắc và tiếng nhạc trời trầm bổng. Mỗi vị thần đều giữ đúng thứ bậc, vị trí của mình, tuân thủ những nghi thức cổ xưa phức tạp đến từng chi tiết nhỏ. Tại đại hội này, báo cáo được trình lên, những vấn đề trọng đại của tam giới được thảo luận và các quyết sách tối cao từ thiên đế sẽ được ban ra, định đoạt vận mệnh của vạn vật. Thiên triều đại hội không chỉ là nơi điều hành, mà còn là một màn phô diễn quyền lực được tổ chức chặt chẽ, khẳng định sự đoàn kết tuyệt đối và tính tập trung của quyền lực trung ương, đồng thời phân bổ trách nhiệm rõ ràng cho từng bộ phận trong cỗ máy vũ trụ khổng lồ. Bên cạnh những buổi thiết chiếu nghiêm nghị, thiên đình còn có những đại tiệc mang ý nghĩa sâu xa, mà nổi bật nhất chính là bàn đào yến của Tây Vương Mẫu Nương Nương. Cứ vài ngàn năm, tại Giao Trì Cung, Vương Mẫu lại tổ chức yến tiệc mời quần tiên, với những trái đào tiên chín mọng được thu hoạch từ vườn đào tiên của bà. Những trái đào này không chỉ là mỹ vị, mà còn ẩn chứa tiên lực vô biên, giúp các vị thần tăng cường đạo hạnh, trường sinh bất lão. Bàn đào yến không chỉ là một buổi tiệc sum vầy, mà còn là biểu tượng cho sự thịnh vượng vô tận của thiên đình, là sự phân cấp phúc lộc mà cung trời ban phát cho chư tiên, khẳng định địa vị tối thượng của Vương Mẫu và quyền uy chung của toàn bộ thiên giới. Tuy nhiên, chính tại một trong những buổi bàn đào yến trang trọng ấy, một đại sự đã chấn động toàn bộ cung trời, phơi bày cả sức mạnh tiềm ẩn lẫn những thách thức không lường trước được đối với trật tự thiên đình. Đó là khi Tôn Ngộ Không, Tề Thiên Đại Thánh, vì phẫn uất không được mời dự tiệc, đã đại náo bàn đào yến. Hắn không chỉ càn quấy, ăn trộm đào tiên và rượu ngự, mà còn đả thương các tiên nhân, phá hoại thanh danh và uy nghiêm của buổi tiệc linh thiêng. Sự kiện này là một cú sốc chưa từng có, đặt bộ máy thiên đình vào một thử thách mà trước đó chưa hề có tiền lệ. Thiên đình, dù là một cỗ máy hành chính vĩ đại và kiên cố, ban đầu cũng có phần bất ngờ trước sự ngông cuồng của kẻ yêu hầu. Thế nhưng, phản ứng sau đó lại cho thấy sức mạnh tiềm tàng và sự nghiêm minh tuyệt đối của nó. Không có sự thỏa hiệp, không có sự nhân nhượng. Ngay lập tức, Ngọc Hoàng ban chỉ, huy động toàn bộ binh lực hùng hậu bậc nhất tiên giới, từ tứ đại thiên vương trấn giữ 4 cửa trời, thập vạn thiên binh tinh nhuệ, các vị tinh quân, nhị thập bát tú, cho đến thập nhị nguyên thần, tất cả đều được lệnh xuất chinh, vây bắt yêu hầu. Cuộc trấn áp diễn ra dữ dội, kéo dài, và dù Tôn Ngộ không có phép thuật biến hóa thần thông, hắn cuối cùng vẫn bị bắt giữ, bị trừng phạt nghiêm khắc bởi những luật lệ thép của thiên đình. Việc huy động một lực lượng quân sự khổng lồ và không ngừng nghỉ để trấn áp một cá nhân, dù mạnh mẽ đến đâu, đã tái khẳng định quyền uy tuyệt đối, tính kiên cố của bộ máy và sự bất khả xâm phạm của thiên điều. Nó cho thấy, dù có lúc bị thử thách, quyền năng của thiên đình vẫn là tối cao, và không một thế lực nào có thể đứng trên luật pháp của cung trời. Từ những đại điện ngọc ngà trên mây cao, ánh mắt của thiên đình không ngừng dõi xuống nhân gian. Quyền lực tối thượng ấy không chỉ giới hạn trong cửu tiêu, mà còn là những sợi chỉ vận mệnh, âm thầm bền chặt vào từng hơi thở, từng định mệnh của nhân gian, ảnh hưởng đến mọi sinh linh và sự vật. Những câu chuyện về Ngô Cương bị đày chặt cây đa vĩnh cửu, hay Hằng Nga mãi cô độc nơi cung quảng, là minh chứng rõ ràng cho sự can thiệp của thiên đình vào vận mệnh thần tiên. Đối với người tu đạo, thiên kiếp nghiệt ngã quyết định liệu họ có thể thoát khỏi phàm trần để bước vào cõi tiên. Thậm chí, những đại chiến như Phong Thần Bảng, cũng do ý chỉ thượng thiên nhằm tái lập trật tự trần thế và phong ban tước vị. Quyền uy ấy còn thấm sâu vào ý thức xã hội nhân loại qua quan niệm, thiên tử, vị vua trần gian được coi là con trời. Triết lý cai trị, lễ nghi triều chính, và niềm tin về luân hồi cùng nghiệp báo được địa phủ thực thi dưới giám sát của thiên đình, tất cả đều là dấu ấn không thể phai mờ. Dù vô hình, thiên đình vẫn tồn tại hiển nhiên như một thế lực không thể chối cãi, là niềm tin thiêng liêng, là nỗi sợ hãi huyền vi len lỏi vào từng ngóc ngách tâm hồn con người. Một thể chế vĩ đại không chỉ cai trị các cõi trời, mà còn thấm sâu vào tiềm thức, kiến tạo văn hóa và định hướng lịch sử của nhân loại. Từ những tầng mây cao nhất, nơi Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn ngự trị, đến từng quy tắc chi li vận hành các bộ phận dưới quyền, thiên đình không chỉ hiện lên như một cung điện huyền ảo cõi tiên, mà đích thị là một vương triều hành chính tối cao, một cỗ máy vũ trụ vĩ đại và lạnh lùng. Bản chất của nó không chỉ là quyền năng ngự trị tam giới, mà còn là bản thể của sự cân bằng và trật tự, là nền tảng cho mọi vận hành của càn khôn. Từ bản chất uyên nguyên, cơ cấu quan lại phức tạp đến những thiên điều bất di bất dịch, thiên đình đã định hình không chỉ số phận của thần tiên, mà còn cả dòng chảy của lịch sử và vận mệnh con người trần thế. Đây không phải là những truyền thuyết đơn thuần, mà là một hệ thống tư tưởng, một phần không thể tách rời của văn hóa phương Đông, thẩm thấu vào tiềm thức và niềm tin của vạn dân qua hàng thiên niên kỷ. Là biểu tượng bất diệt của trật tự tuyệt đối, của công lý và quyền uy siêu việt, thiên đình vẫn mãi là di sản vĩnh cửu, nhắc nhở chúng ta về những quyền lực phi phàm, vượt tầm hiểu biết của phàm trần,
luôn dõi theo và điều chỉnh từng nhịp đập của vũ trụ. Hãy bấm nút đăng ký, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ cuộc hành trình sử thi nào tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong những sử thi kế tiếp. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.